Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 222, sau khi Thạch Hạo quét sạch hai tên của phong tộc thì bên ngoài lại xảy ra đại biến, đám người của dị vực đã xuất hiện tấn công bọn họ. Lúc này, ở giữa không trung, trên trời cao, thân ảnh nữ nhân thống lĩnh đội quân dị vực đã liền đi ra để lộ một gương mặt tà ác. Nhìn thấy cô ta, Tam trưởng lão giật mình, ông hoảng hốt nói, đây chính là một vị tổ tiên của tộc ta lại bị đám người này đoạt cốt. Nghe vậy, mọi người xung quanh cũng kinh ngạc vô cùng. Còn Thạch Hạo, anh ấy nghĩ tới dị vực mà mình đã từng tới thì bàn tay không khỏi siết chặt. Tiếp theo, một màn võ mồm giữa hai bên cũng liền diễn ra. Một hồi lâu sau, mọi người mới biết đám người kia tới đây là muốn gửi một vài tên thiên tài trẻ tuổi đến để cùng với người của Thư viện Tiên Thiên giao chiến một trận nhằm thăm dò thực lực. Khi đã nói ra mục đích, nữ nhân tà dị kia liền động, bàn tay sáng lên. Sau lưng cô ta, hàng chục sinh linh trẻ tuổi với gương mặt tà dị xuất hiện. Nhìn đám người này, toàn bộ thiên tài trẻ tuổi của Thư viện Tiên Thiên hào hứng, còn Tam trưởng lão, ông cũng muốn cho mọi người rèn luyện. Cũng vì vậy, ông đã liền lấy ra thập giới đồ để cùng với túi càn khôn của đối thủ tạo ra một tiểu thế giới cho mọi người vào đó để rèn luyện. Đến đây, một tên của đối thủ thanh âm vang lên nói, ai dám chiến một trận thì tới đi. Nghe vậy, mọi người nắm chặt tay, thân hình lập tức phóng vào bên trong. Trước khi đi, Phương Hy tiến tới đứng bên cạnh Thạch Hạo. Sau đó, cô ta liền lấy chiếc kim cang chạc đeo lên đầu anh ấy. Nhất thời, chiếc vòng lại một lần nữa sáng lên và nằm phía sau đầu Thạch Hạo. Xong xuôi, hai người lập tức phóng người đi tiến vào không gian kia. Chẳng mấy chốc, tất cả mọi người bây giờ đã ở trong một không gian xanh thẳm, từng bóng người cứ thế rơi xuống ở những địa phương khác nhau. Ngay lập tức, từng trận chiến giữa đám thiên tài hai bên cũng liền diễn ra. Đầu tiên là Lục Đà, hắn phải đối đầu với một tên có bộ dáng quỷ dị. Tất nhiên, trận chiến giữa hai người này quả là mạnh mẽ, toàn những người mạnh nhất đối chiến, từng tiếng nổ vang không ngừng bạo phát. Tiếp theo là Yêu Nguyệt công chúa, cô ta vừa xuất hiện thì đã bị một tên đầu rắn áp chế, trên mặt hắn ta nở một nụ cười đắc ý. Đến đây, Yêu Nguyệt chịu áp lực của hắn ta, thân thể cũng không khỏi run lên. Ngay lập tức, cô ta vận dụng pháp lực để phá bỏ nó, đại chiến khai mở. Còn ở một nơi khác, vừa tới, Phương Hy cùng Thạch Hạo đã gặp phải một tên có bộ dáng vô cùng tao nhã, tuy nhiên, gương mặt lại quỷ dị vô cùng. Không để Thạch Hạo xuất trận, Phương Hy là người động thủ trước. Trên tay cô ta, một luồng khí tức mạnh mẽ bạo phát. Ngay sau đó, xung quanh người Phương Hy như biến thành màu đỏ rực, một con chu tước cũng liền bay ra rồi phóng về phía đối thủ. Cứ như thế, cô ta cùng tên kia giao chiến, thế nhưng Phương Hy mặc dù mạnh, đáng tiếc cô ta vẫn không phải đối thủ của tên có gương mặt quỷ dị kia. Đứng bên ngoài quan sát, Thạch Hạo chứng kiến cảnh tượng đó thì vô cùng lo lắng, và quả nhiên, đúng như anh ấy dự liệu, chẳng bao lâu sau, thân thể Vương Hy đã bị đối thủ đánh văng, đồng thời hắn còn thi triển thần thông hóa thành một bộ xương khô của hư không thú khổng lồ cắn nuốt cô nàng. Đến đây, Thạch Hạo cũng phải động thân, anh ấy thi triển bảo thuật. Ngay lập tức trong không gian vô cùng vô tận, Lục đạo luân hồi thiên công cùng với 6 bức tranh cũng lần lượt hiện ra, rồi bao vây lấy tên kia cùng bộ xương thú của hắn. Chẳng mấy chốc, theo cánh tay Thạch Hạo thi triển, bức tranh lục đạo luân hồi đã liên kết với nhau, tạo thành một hình lục giác, sau đó tỏa ra uy áp ập xuống con hung thú kia, cùng đối thủ giam giữ nó, mặc cho tên này đang vùng vẫy. Tuy nhiên, tên kia cũng không vừa, đối diện với bức tranh kia, hắn ta liên tục tung ra những đòn công kích mạnh nhất để phá vỡ pháp trận này. Cũng bởi thế, Thạch Hạo phải không ngừng gia trì cho nó, ánh sáng trên người liên tục chảy xuôi để gia tăng uy áp cho bức tranh lục đạo luân hồi. Càng giao chiến, ánh mắt Thạch Hạo càng khác lạ, một luồng thần lực kinh người cũng không ngừng tỏa ra, áp chế lại đối thủ của mình. Cứ như vậy, con hung thú với bộ xương khô kia trên người đã nhấp nháy, trên người nó, từng luồng khí đen bắt đầu tỏa ra. Sau một tiếng gầm kinh thiên, rốt cuộc, bức tranh lục đạo luân hồi đã bị phá vỡ, ánh sáng kinh người tỏa ra khắp nơi đây. Thoát vây, tên kia liền biến đổi, bàn tay hắn liên tục kết ấn. Ngay lập tức, con hung thú với bộ xương khô trong nháy mắt đã lao về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, Thạch Hạo cũng phải vận dụng ra bảo thuật như một tấm khiên để đón đỡ, màu vàng không ngừng khuếch tán. Chưa dừng lại, tên kia lại một lần nữa thủ ấn biến đổi, từ một con hư không thú, nó liền hóa thành 3 rồi ngưng tụ lực lượng, ánh tím lan tràn. Chẳng mấy chốc, nó đã lập tức phóng người đi rồi lao về phía Thạch Hạo. Thấy vậy, Thạch Hạo cũng ngưng quyền, ánh vàng ngưng tụ. Chớp mắt sau, anh ấy đã phóng người đến chỗ con hư không thú kia và hung hăng va chạm. Uỳnh một tiếng, một vụ nổ nhất thời bạo phát, kinh khí lan mạnh ra xung quanh. Cứ như vậy, hai người quyết chiến vô cùng kinh khủng khiến dị tượng lan tràn. Cuối cùng, tên được gọi là hư không thú vương kia đã bị Thạch Hạo tẩn cho một trận. Và liệu nó có sống nổi không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!